Bánh cuốn sao mà giống cái chậu hoa thế? How about this? Hả? Bánh cuốn sao mà giống cái kẹo mút vậy? Mom, this is a new style. Trời, bánh cuốn kiểu gì vậy hả? Giống cái xâu thịt nướng. Hừ, bánh cuốn biến thái. Hả? Sao gọi là bánh cuốn biến thái? Là bánh cuốn cách tầng đấy. Cũng giống như ngày nay có áo dài cách tầng, tay vòng cổ khóa vạt ngắn, vạt dài 3-4 vạt đó sao? Tôi bây giờ đi làm bánh cuốn để các bạn xem. Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta vào bếp để làm món bánh cuốn các bạn nhé. Đây là bánh cuốn tráng chảo, làm nhanh, gọn mà ăn không khác gì bánh cuốn tráng bằng nồi hơi các bạn ạ. Để pha bột bánh cuốn, chúng ta dùng bột gạo, bột năng và bột khoai tây trộn với nhau để bánh cuốn dai và mềm, để lâu không bị cứng. Bột gạo thì làm bánh cứng, bột năng thì làm cho bánh dai, bột khoai tây thì làm cho bánh mềm lại. Hôm nay để làm cho 3-4 phần ăn, mình sẽ dùng một cái 1/3 cốc 80ml như thế này để đong bột đong nước. Với tỷ lệ là 1 phần bột khoai tây, 2 phần bột năng, 3 phần bột gạo và 12 phần nước. Mỗi phần là cái 1/3 cốc gạt ngang nhé các bạn. Các bạn nhớ đếm số nước cẩn thận, không đếm thiếu đếm thừa nhé. Khuấy bột đều xong, chúng ta đậy nắp để yên chừng 1 tiếng cho bột lắng. Sau đó chắc lên nước trong ở lớp trên, rồi thay vào bằng nước mới. Lấy ra bao nhiêu thì cho nước vào lại bấy nhiêu. Để làm nhân bánh, chúng ta dùng một tay nắm mèo ngâm nở và cắt nhỏ. Để cho nhân có màu sắc đẹp, chúng ta dùng 1/3 củ cà rốt bào sợi nhỏ. Còn đây là khoảng nửa kg thịt heo xay. Mình đã ướp vào đây một nửa củ hành tây, 1/4 muỗng cà phê bột nêm chay, 1/4 muỗng cà phê muối, một nửa muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê nước mắm và 1/4 muỗng cà phê tiêu. Để chừng 30 phút cho thịt thấm gia vị thì chúng ta sẽ xào nhân. Bắt một cái chảo cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Đợi dầu nóng, cho hành tỏi vào phi vàng. Xong cho thịt vào xào. Khi thịt chín thì cho nấm mèo vào. Sau đó cho cà rốt vào xào. Xào nhân xong chúng ta cho nhân ra để nguội. Mình dùng cái khay lót giấy foil để cuốn bánh. Và để tráng bánh thì mình dùng cái chảo chống dính như thế này, có đường kính là 20cm. Và cần một cái nắp đậy cho kín hơi trong chảo. Các bạn để cái khay gần cái chảo để cho tiện đổ bánh ra các bạn nhé. Trước khi đổ bánh, chúng ta cho vào bột 1/4 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh dầu ăn rồi quậy đều. Quét thuốc dầu hành phi trên khay cho bánh không dính và mặt bánh sẽ lắng mướt. Đặt chảo lên bếp, trước tiên để số 6 cho chảo nóng, sau đó hạ xuống số trung bình là số 5. Các bạn nhớ khuấy bột đều trước khi múc bột nhé. Để múc cho đều tay, mình dùng cái múc bột 60ml để vừa cho một cái bánh. Cái đầu tiên mình cũng quét vào chảo một lớp dầu hành. Khi chảo nóng thì múc bột trắng đều mặt chảo, đậy nắp lại ngay để giữ hơi nước.
nồi phòng và bánh trở nên trong, tức là bánh chín, thì úp chảo vào khay để đổ bánh ra. Tiếp tục múc bột tráng vào chảo và đậy nắp lại. Chúng ta lại quay sang múc nhân để cuốn vào bánh. Vừa cuốn bánh xong là quay sang bánh trong chảo, bánh chín thì cho ra. Chúng ta lại tiếp tục đổ bột vào chảo, tiếp tục làm như vậy cho đến hết bột các bạn nhé. Thay vì cuộn tròn, chúng ta cũng có thể xếp bánh như thế này để mặt bánh hiện ra màu của nhân cho hấp dẫn hơn. Bây giờ chúng ta pha nước mắm để ăn bánh nhé. Công thức dễ nhớ là 1113, tức là 1 đường, 1 nước mắm, 1 giấm hoặc chanh và 3 nước. Đây là 1 đường. Đây là 1 nước mắm. Nếu các bạn muốn ăn chua thì cho 1 giấm. Ở đây mình không thích chua nhiều nên cho 2/3 thôi. Các bạn gia giảm tùy ý nhé. Tiếp theo mình pha loãng với 3 phần nước. Sau cùng cho ớt tỏi băm nhuyễn vào. Hôm nay mình làm được chừng này bánh đây. Mình rắc hành phi, chút ngò để ăn có vị thơm. Bánh mềm, dẻo, không thua bánh cuốn tráng bằng nồi hơi đâu, mà lại làm nhanh gọn nữa. Nếu để tủ lạnh hôm sau hâm nóng bằng lò vi sóng vẫn ngon như lúc mới làm vậy. Nhân tiện đây, nếu các bạn chưa đăng ký thì hãy nhấn vào nút subscribe hay đăng ký và nhớ nhấn vào cái chuông nhỏ bên cạnh để nhận được thông báo khi có video mới các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn các bạn lần sau.